Chào các bạn nha, lại là Tèo đây. Nghĩ tới đi học đại học thì ngoài việc là chọn ngành, chọn trường thì cái vấn đề cũng khá quan trọng mà chúng ta cần phải cân nhắc tới, đó là học phí và tất cả các chi phí khác phát sinh có liên quan đến việc học đại học. Đặc biệt là đối với các bạn phải từ quê lên thành phố để đi học. Nếu gia đình các bạn có điều kiện và không quan tâm nhiều đến các chi phí này, nhưng đối với các bạn còn lại khó khăn hơn, kinh tế gia đình không được khá giả, không có nhiều tiền nhưng vẫn muốn được đi học đại học thì đây sẽ là một vấn đề khá là lớn. Vì thế, mình làm video này để chia sẻ với các bạn về tổng các chi phí mà bạn phải bỏ ra khi học đại học, để từ đó các bạn có những cân nhắc và những tính toán cho mình để có thể chuẩn bị tốt cho khoảng thời gian đại học sắp tới. Rồi, chúng ta bắt đầu luôn nhé. Chi phí đầu tiên mà bạn phải nghĩ tới đó là học phí. Học phí được tính như thế nào? Hiện nay thì đa phần các trường đều tổ chức giảng dạy và học tập theo học chế tín chỉ, vì thế học phí cũng sẽ được thu theo tín chỉ luôn. Về cơ bản thì tín chỉ là đơn vị để đo lường khối lượng học tập của sinh viên, gồm các tiết học lý thuyết, giờ thực hành và cả giờ tự học ở nhà nữa. Mình lấy ví dụ, một môn mà hầu như sinh viên của ngành nào cũng phải học, đó là môn những nguyên lý cơ bản của chủ nghĩa Mác Lênin. Ở trường A có số tín chỉ là 3, và 3 tín chỉ của Mác Lênin này cộng với số tín chỉ của các môn học khác sẽ ra được tổng số tín chỉ phải học trong 4 năm học và trong từng học kỳ. Và với số tín chỉ này mình nhân với cái mình gọi là đơn giá của một tín chỉ sẽ ra được học phí. Cách đây vài năm khi mình còn đi học thì chuyên ngành của mình gồm tổng cộng 152 tín chỉ cho 4 năm học, có nghĩa là trung bình một học kỳ mình sẽ học khoảng 19 tín chỉ, và đơn giá tín chỉ khi đó chỉ là 170.000 đồng một chỉ, nên tổng học phí một học kỳ của mình là cỡ khoảng 3.230.000, và học phí cả năm cũng cỡ khoảng 7 triệu thôi. Đó là của thời điểm hơn 5 năm trước, bây giờ thì học phí cũng đã tăng đến chóng mặt rồi. Và các bạn phải biết được là mức học phí sẽ rất là chênh lệch giữa các trường công lập và các trường tư hay các trường quốc tế. Đầu tiên mình sẽ nói về các trường công lập. Trước đây thì tất cả các trường công lập đều được nhà nước hỗ trợ một phần nên học phí tương đối là khá thấp. Còn bây giờ thì dần dần các trường đều chuyển sang cơ chế tự chủ tài chính, đồng nghĩa với việc là không được nhà nước hỗ trợ nhiều nữa nên phải lấy thu bù chi, và hệ quả là đơn giá tín chỉ tăng, học phí tăng. Mình lấy ví dụ một vài trường công lập vừa công bố mức học phí năm học 2020 sắp tới mà mình tìm hiểu được như sau. Trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, học phí đã tăng lên tới 30 đến 70 triệu đồng một năm so với mức 13 triệu đồng một năm hồi năm 2019. Khoa Y Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tăng lên khá cao, lên mức 55 đến 88 triệu đồng một năm. Còn Đại học Bách khoa Hà Nội thì từ 17 tới 25 triệu đồng một năm. Đại học Công nghệ Thông tin Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh từ 20 đến 40 triệu đồng một năm. Và Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh tăng lên mức từ 18 đến 49,5 triệu đồng một năm. Và học phí thì sẽ là khác nhau giữa các ngành, nhưng nhìn chung thì đều là tăng, không ít thì nhiều. Vậy còn các trường tư, trường quốc tế thì như thế nào? Chắc các bạn cũng sẽ tự hình dung được là mức học phí của các trường này nó sẽ khác với công lập như thế nào rồi đúng không? Vì thế là đặc biệt các trường quốc tế thì đa số là chỉ dành cho hội rich kid thôi. Cho nên các bạn mà gia đình không có điều kiện thì riêng cá nhân mình nghĩ là không nên cố đu theo các trường này, vì nó sẽ là một gánh nặng khá lớn cho gia đình và cũng là cho chính bản thân bạn. Mình sẽ lấy ví dụ về học phí năm học sắp tới của một số trường quốc tế như sau. Đại học Quốc tế Hồng Bàng, học phí của các ngành về sức khỏe dao động từ 45 tới 198 triệu đồng một năm. Đại học RMIT hay RMIT, học phí chỉ từ 289 tới 300 triệu đồng một năm thôi. Đại học Việt Đức thì từ 71 tới 78,8 triệu đồng một năm. Và các trường tư như là Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh, HUTEC, dao động từ 34 đến 40 triệu đồng một năm. Đại học Tôn Đức Thắng từ 18,5 đến 42 triệu đồng một năm. Còn ở Đại học Nguyễn Tất Thành thì từ 35 đến 70 triệu đồng một năm. Vâng, đó là về học phí. Ngoài ra khi học đại học các bạn cũng phải tính toán đến các chi phí khác. Thứ nhất đó là tiền thuê nhà hay là tiền ở ký túc xá nè. Ở ký túc xá thì chi phí sẽ rẻ hơn nhiều nếu bạn tự thuê nhà trọ ở bên ngoài. Mình lấy ví dụ ở ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Đây cũng là một ký túc xá khá hiện đại và vô cùng lớn luôn, nằm ở khu vực làng đại học. Có mức thu dao động từ 140.000 đến 600.000 đồng một tháng, tùy theo loại phòng lớn nhỏ, máy lạnh này nọ. Còn đối với nhà trọ thì sẽ cao hơn rất là nhiều. Một phòng trọ bình thường chỉ 10 mấy 20 mét vuông thôi cũng đã hơn 2 triệu đồng một tháng. Nếu bạn ở nhiều người thì sẽ lợi hơn. Nhưng mà tính ra thì chi phí một người cũng cỡ hơn 1 triệu đồng một tháng, còn tùy khu vực nữa. Mình nghĩ mình sẽ làm một video chi tiết hơn để so sánh giữa việc ở ký túc xá và ở nhà trọ để các bạn có được một lựa chọn phù hợp. Rồi chi phí tiếp theo là tiền ăn uống, khoản này cũng khá là lớn. Mình sẽ tính trung bình mỗi ngày là 3 bữa, sáng ăn bánh mì 15.000, trưa cơm sinh viên 20.000, cơm chiều 20.000 và cho thêm 10.000 nữa dự phòng. Thì tổng chi phí là 65.000 đồng một ngày, tính trung bình một tháng là 1.950.000 đồng. Ngoài ra còn các chi phí lặt vặt khác như là tiền xăng xe nè nếu bạn đi xe máy, hoặc là tiền vé xe buýt khoảng 3.000 đồng một lượt. Mình lấy ví dụ như bạn đi một ngày 2 lượt
nhân cho 30 ngày luôn là ra 180.000 đồng một tháng. Và tiền mua sách vở, bút viết cỡ 100.000 đồng một tháng nữa. Rồi mình sẽ tính tổng cộng lại tất cả các chi phí. Thứ nhất là tiền ký túc xá là trung bình là 200.000. Rồi nếu bạn ở nhà trọ thì vào sửa lại chỗ này nhé. Tiền ăn 1.950.000, tiền xe buýt 180.000, tiền mua sách 100.000. Tổng cộng là 2.430.000 đồng một tháng. Đó là chi phí mình ước tính, bạn có thể tùy chỉnh sao cho phù hợp với mình, nhưng về cơ bản nó sẽ gồm những cái khoản mục chi phí như thế. Chưa kể đến tiền ăn chơi, cái đó là chi phí không bắt buộc nên mình không có đề cập vô đây. Ngoài ra thì các bạn nên nhớ là các chi phí này nó cũng sẽ thay đổi theo thời gian, nên tính toán phải có các khoản dự phòng tăng giảm nữa. Rồi đó là tất cả những phân tích của mình về các chi phí phải trả cho việc học đại học. Các bạn có thể tham khảo để có được những cái sự chuẩn bị tốt nhất. Hy vọng là nó sẽ giúp ích được cho các bạn. Nếu các bạn cần tư vấn thêm về vấn đề gì thì hãy comment bên dưới, mình sẽ trả lời hoặc làm video sau nhé. Nếu thấy video này hay thì các bạn hãy giúp mình bằng cách bấm vào nút like và chia sẻ đến những người cần nó, và bấm vào nút đăng ký kênh và cái chuông để nhận được những video mới nhất, hay nhất và nhanh nhất nhé. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.